Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mình làm thủ công một chiếc đầm từ A đến Z, từ khâu thiết kế, làm rập, cắt mẫu đến khâu tay thành phẩm. Ngay cả người mẫu trình diễn cuối video cũng là người mẫu AI do mình tạo từ 4 bức ảnh của mình ra nhé. Lý do dùng người mẫu AI là vì mình quên quay video mà lười mặc đồ lại để quay. Tuy nhiên lý do lớn hơn đó là vì dạo này mình đang mê tạo video từ AI để thử nghiệm các ý tưởng quảng cáo cho khách hàng, nên tiện thể làm luôn cho nhanh. Còn lý do mình tự làm đầm thủ công bằng khâu tay mà không đi may đồ, dù mình có thợ may và cũng biết may máy, là vì đây là một trong những cách mình rèn luyện tính kiên nhẫn và chi tiết tỉ mỉ. Mình sinh ra không có những tính cách này nên vốn dĩ rất thiếu kiên nhẫn, nóng tính và không được tỉ mỉ chi tiết cho lắm. Vì vậy mình đã phải làm rất là nhiều cách để cải thiện. Ví dụ như là may đồ, làm bánh, làm đồ handmade. Đó là những cách mà mình chọn không chỉ để rèn luyện những đức tính mà mình chưa có, mà còn để học thêm những kỹ năng mới, đẩy giới hạn của bản thân lên và khám phá thêm những khả năng mà mình có thể làm. Nói như vậy không có nghĩa rằng mình xem những tính cách này là điểm yếu của mình, mà đối với mình mỗi một tính cách đều có điểm lợi và điểm bất lợi riêng vào từng thời điểm khác nhau. Vì thế nên cái câu điểm mạnh và điểm yếu của bạn là gì trong những cái buổi phỏng vấn mà các bạn hay nghe ấy, nó chỉ mang tính tương đối mà thôi. Để mình lấy ví dụ nhé. Việc mình xem tính thiếu chi tiết tỉ mỉ của mình là điểm yếu trong nhiều trường hợp. Chẳng hạn như việc ngày trước nhiều lần mình gửi thư xong mới biết mình sai chính tả, hay gõ nhầm tên đối tác dù đã nhìn chằm chằm vào thư và rà soát rất là nhiều lần mà không phát hiện ra. Thì đây lại là điểm lợi cho mình khi mình không có thói quen soi mói để ý tiểu tiết đối với người xung quanh, hay tò mò chuyện của người khác, cũng không có ý định tìm hiểu sâu bất cứ thứ gì không mang lại lợi ích cho cuộc sống của mình. Những người không ưa, không vừa mắt, mình sẽ chủ động tránh xa, unfollow thay vì tìm hiểu kỹ lưỡng, soi thêm chi tiết về điểm xấu của họ để nhằm thỏa mãn cái tôi sân si cá nhân. Vì thế mà mình nhẹ đầu hơn rất nhiều, cũng rất ít khi có cảm giác ghen tị với ai. Một ví dụ khác, chẳng hạn như tính hay quên của mình thường được xem là bất lợi với nhiều người, thì lại là điểm lợi khi mình có thể dễ dàng để ra khỏi đầu những người mang lại cảm xúc tiêu cực cho mình. Mình nhớ ngày đi học bên Na Uy, cậu bạn cùng nhà của mình từng bảo mình là người quên người yêu cũ nhanh nhất mà bạn ấy từng biết. Vì mình khó yêu nhưng chỉ cần mất tầm 2 tuần đến 1 tháng là để hoàn toàn xóa sạch những ký ức không vui về người yêu cũ. Trong khi bạn ấy thì lại vật vã suốt 2 năm liền không thể quên người yêu cũ, dù bị cô ấy mang đến rất là nhiều cảm xúc tiêu cực và ký ức buồn. Trở lại với việc may đồ và dùng người mẫu AI trong clip này. Có nhiều người thắc mắc tại sao mình đam mê công nghệ, thích AI, làm việc trong lĩnh vực công nghệ nhiều năm, lại cùng lúc thích làm đồ thủ công, một thứ chả liên quan gì, thậm chí đối lập. Hay làm thế nào mình có thể điều tiết được làm nhiều việc như thế cùng lúc, vừa làm việc vừa học nhiều khóa, còn có thời gian làm đồ thủ công và nhiều việc khác nữa. Đó là bởi vì mọi thứ đều có thể đó các bạn. Bạn tin không? Tất cả chúng ta, không riêng gì mình, đều có thể làm tất cả những gì bạn muốn, chỉ là bạn có muốn nó nhiều hay không mà thôi. Đó luôn chỉ là vấn đề của thứ tự ưu tiên, cách sắp xếp thời gian, và cốt lõi nhất vẫn là bạn có mong muốn điều đó đủ nhiều để làm động lực cho bạn cố gắng thực hiện tất cả những điều đó. Các bạn hãy thử xem có đúng không? Tin mình đi, chắc chắn bạn sẽ làm được. Còn nếu không làm được, một hôm đẹp trời nào đó hãy quay lại đây, mình sẽ chia sẻ với các bạn cách mình làm nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.